Ban chỉ đạo xóa nhà tạm phường 8 vừa tổ chức lễ khởi công sửa chữa nhà ở cho hộ ông Lê Minh Trí tại số 34 đường Phạm Hùng, khóm 3 phường 8. Ông Trí là thương binh 3/4 do phường 8 quản lý. Tại buổi lễ, lãnh đạo Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường đã ân cần thăm hỏi tình hình kinh tế và gửi lời chúc sức khỏe gia đình và thông tin việc sửa chữa lại căn nhà đã xuống cấp cho ông để giúp gia đình an cư. Các hạng mục sửa chữa lần này là nâng nền, hoàn thiện vách tường với kinh phí hỗ trợ là 30 triệu đồng. Được biết, phường 8 có 6 căn nhà của người có công được hỗ trợ trong chương trình xóa nhà tạm, nhà dột nát lần này. Trong đó có 5 căn thực hiện hạng mục sửa chữa, 2 căn được xây mới.